Đã bao giờ bạn qua đêm bên trong một khách sạn hoặc một nhà nghỉ nào đó và thật xui xẻo khi bạn nhận được một căn phòng lại xuất hiện những hiện tượng siêu nhiên huyền bí? Ví dụ tương tự như trường hợp sau đây được quay lại và chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Megan. Người này cho biết lúc bấy giờ cô đã thuê một căn phòng bên trong khu nhà nghỉ Ronald McDonald House để chờ đợi con gái sau ca phẫu thuật tại bệnh viện Knoxville. Được biết, khu nhà được xây dựng vào những năm 1900 và nơi đây cũng là một di tích lịch sử nổi tiếng. Bên cạnh đó, khu nhà này còn được biết đến như là một điểm nóng của những hoạt động siêu nhiên đáng sợ. Điển hình trong số đó là trường hợp ma quái mà Megan đã quay lại này. Xem nha. Okay, this is seriously creeping me out. Like, I saw the shadows on the sheet change. It looked like somebody like somebody sat on the bed. I don't know, it was really weird. It was like somebody sat down on it. What the Did you just see that? It went back up. Oh no. Nope. Hey. I'm trying to sleep here in this bed. So, can I sleep here in this bed? Nope. I need it. So, oh God. What? Eric, I'm done. I'm done. Megan nói rằng khi đó cô ấy đang nằm ngủ trên giường, đột nhiên cô có cảm giác giống như có ai đó đang nằm cạnh mình. Quả không sai, khi ấy chiếc giường đang nhấp nhô lên xuống, giống như nó đang thở hoặc đang có người ngồi ở đó vậy. Oh no. Nope. Cảnh tượng kỳ lạ, như thể có một người đủ nặng đã ngồi xuống, đứng lên và lại ngồi xuống. Hiện tượng ma quái xảy ra khiến cho người ta tin rằng vì khu nhà nghỉ nằm khá gần khu điều trị của bệnh viện nên có thể những oan hồn đã ghé thăm khu nhà nghỉ công cộng này, và cảnh quay chân thực kia là một bằng chứng rất thuyết phục. Một phụ nữ người Tây Ban Nha có tên là Bilen đến từ trang TikTok Nasia Bilanat đã chia sẻ một đoạn phim ma quái và cho biết lúc bấy giờ chỉ có cô và con gái nhỏ bên trong phòng riêng, và khi đó cô có dùng điện thoại cá nhân để ghi lại khoảnh khắc dễ thương của con bé. Nhưng vô tình cô đã nhìn thấy và nhắc là camera điện thoại của cô cũng đã quay lại được một sự hiện ra và biến mất của một thứ đáng sợ như thế này. Ôi, yo soy de mi pichecha, mi hijita. Bilen nói rằng ban đầu cô không để ý đến hình dáng kia, nhưng sau khi định thần nhìn lại, hình dáng đen đuổi kia đã biến mất. Bán tính bán nghi bởi Bilen không chắc thứ mình nhìn thấy nó có thật hay chỉ là ảo giác, cho đến khi cô ấy xem lại đoạn phim, Bilen cảm thấy như có một luồng điện chạy dọc theo sống lưng, vì rõ ràng đó là hình dáng của một bé gái tóc tai rủ rượi. Và càng ma quái hơn, không hiểu vì sao gương mặt của đứa bé đó lại chỉ là một màu đen như thế. Đoạn phim đáng sợ đã thu hút hơn 4 triệu lượt xem trên trang cá nhân của Bilen, và đông đảo người xem tin rằng đó là hồn ma của một bé gái. Những ngày qua trên nền tảng TikTok nói riêng và các trang mạng nói chung đang lan truyền một đoạn phim mà với nhiều người nó đã khiến họ ám ảnh. Được biết cảnh quay quái dị được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Insane. Đoạn phim không có bất kỳ một nguồn thông tin nào, họ chỉ nói rằng đây là những gì quái đản đang xảy ra bên trong khu sân sau nhà họ. Xem nha.
Khi lần đầu mình xem đoạn phim này, mình cũng có nghi ngờ về tính xác thực của cảnh quay. Nhưng càng xem, mình càng cảm thấy rùng mình. Bởi từng chuyển động và độ linh hoạt của đôi chân giống như càng cua kia, nó không giống đồ giả cho lắm. Đoạn phim thật đến mức nhiều người xem đoán rằng rất có thể đây là một thí nghiệm mà con người đang thực hiện. Nhưng mục đích của cuộc thí nghiệm quái dị này là gì? Họ không biết. Đoạn phim ma quái sau đây được ghi lại bởi một camera giám sát được lắp đặt trên một con đường mòn nằm khá sâu bên trong một khu rừng rộng lớn. Được biết, đoạn phim được chia sẻ bởi một người dùng Reddit có tên No Recognition 1998. Người này cho biết khu vực diễn ra sự kiện lạ, rất hoang vắng và xung quanh có rất nhiều các loại thú ăn thịt, nên không có bất kỳ một lý do gì một đêm khuya lại xuất hiện một người như thế này. Bạn có tưởng tượng được không? Giữa một khu rừng hoang vắng lại xuất hiện một hình dáng gầy gò giống như một người đàn ông đang đi siêu vẹo ngang qua camera lúc 4 giờ 37 phút sáng. Sau khi đoạn phim được chia sẻ rộng rãi, đã có nhiều ý kiến nói rằng dáng người kỳ lạ kia có điều gì đó khác lạ. Thậm chí họ không tin đó là một con người và nhắc là người đó có một cánh tay mỏng manh và có cả một cái cổ dài bất thường, nhìn không khác gì là một bộ xương đang lững thững bước đi trong đêm khuya giữa rừng. Đến tận bây giờ không ai có thể chắc chắn chiếc camera nằm sâu trong rừng kia vào lúc hơn 4 giờ sáng đã quay lại được thứ gì. Một phụ nữ người Mỹ đến từ Oregon đã có chia sẻ một đoạn phim ma quái và cho biết đứa con gái 6 tuổi của cô đã khẳng định đang có một thứ gì đó sống ở bên dưới tầng hầm nhà họ. Chính xác là thứ đó đang ẩn náu bên trong khu vực để đồ bên dưới cầu thang. Ban đầu người mẹ không quan tâm những gì con bé đang nói, bởi đơn giản cô nghĩ rằng đôi khi do trí tưởng tượng phong phú của con bé mà thôi. Nhưng qua ngày hôm sau, bên dưới tầng hầm phát ra những tiếng động lạ. Lập tức người mẹ kiểm tra camera bên dưới và cô đã sốc nặng khi chính mắt mình nhìn thấy điều ớn lạnh này. Bạn thấy chứ, một bàn tay xanh mát đột ngột xuất hiện và vươn ra như muốn chộp lấy chân của ai đó vậy. Điều khiến cho người phụ nữ kinh hoàng là giống như con gái cô và cả con mèo đen kia đều đã nhìn thấy bàn tay tái xanh đó. Rõ ràng nhất là con gái cô đã vẫy tay chào cái bàn tay đó như thế này. Đoạn phim đã thật sự thuyết phục được đông đảo người xem về sự tồn tại của ma quỷ, bởi rõ ràng đó là bàn tay của một người, nhưng cách nó xuất hiện và biến mất đã cho thấy mức độ kinh dị của cảnh quay này.